Trái dầu vàng nâu lặng lẽ xoay xoay trong cơn gió, báo hiệu hè sang. Mùa trái dầu bay, mùa thi, mùa chia tay, mùa của những luyến lưu, nhớ thương đã về. Với người sống ở Sài Gòn nhiều năm, không cây nào nhắc nhớ bằng cây dầu. Những trái dầu xoay tròn khi rời cành là một phần của đường phố Sài Gòn, lưu lại trong ký ức của nhiều người. Sao đen, dầu rái, trò nâu là loại cây thuộc họ dầu, thân gỗ, cho bóng mát. Hoa dầu thường nở vào tháng 11 và 12, mọc thành chùm màu trắng, có mùi thơm nhẹ nhẹ. Khi hoa tàn, hai thùy của đại hoa cùng lớn lên thành trái, có hai cánh phủ lông mịn. Lúc còn non, trái dầu có màu xanh nhạt, khi chín thì có màu vàng nâu. Vào cuối tháng 4 đầu tháng 5, trái dầu bắt đầu chín và khô. Khi gặp gió sẽ tung rơi khắp đường phố ngõ xóm. Những trái dầu nâu xoay tít trong cơn gió, báo hiệu một mùa hè đã đến. Tháng 5 về với bao ký ức của tuổi thơ, tuổi học trò và tuổi yêu. Cây dầu cứ lặng lẽ vươn mình, tỏa bóng với một màu xanh mát quen thuộc đến bình thường. Rồi dầu ra hoa, kết trái, cũng không ai hay biết. Trái dầu hong khô trong nắng hè, chỉ đợi gió đến là thả mình trao liệng tự do, nhẹ nhàng, để gặp gỡ với mặt đất. Chính cái xoay tít tung tăng ấy đã thu hút biết bao nhiêu sự chú ý, để khi dầu nằm yên trên mặt đất lại được nhặt lên, đặt vào lòng bàn tay vuốt ve, ngắm nghía và được tung lên không trung một lần nữa. Đối với trẻ con, trái dầu là trò chơi chong chóng giòn tan cười đùa. Với học trò, dầu bay là hè sang, là chia tay, là lưu luyến. Với người trưởng thành, ngắm dầu trong gió là một khoảng lặng của tâm hồn, để tìm và quên đi những bộn bề, để được hồi tưởng, được sống lại với ký ức của tuổi xưa. Màu vàng nâu đơn sơ của trái dầu, nó gợi lên liên tưởng đến màu đất đai cày cuốc khó nhọc, màu của tấm áo bà ba sờn cũ, màu của một sự bình yên, thân tình, bền bỉ. Chắc có lẽ những cơn mưa trái dầu xoay tít đó, nó đã gợi lên rất nhiều cảm xúc cho biết bao nhiêu người và đã trở thành những đề tài cảm hứng sáng tác cho những tâm hồn nghệ sĩ nhạy cảm đa sầu. Từ lúc nào không hay biết, trái dầu đã nhẹ nhàng xuất hiện trên trang thơ, trang văn, khuôn nhạc nói dài những nỗi niềm dương dấn, những nhớ mong, như trong lời bài hát Cánh Hoa Dầu của Giáp Văn Thạch. Cánh hoa dầu xoay tít bay bay, nhớ ngày xưa bên nhau từng ngày. Có những chiều gọi gió bay lên, tay cầm tay đón những cánh hoa dầu. Hỏi dầu cây lớn bao lâu, cho niềm vui, cho lòng rạng rào. Ôi tuổi thơ hồn nhiên học trò, hay giỏi hơn và hay ước mơ. Sau những cơn mưa giao mùa, hàng ngàn trái dầu rơi xuống mặt đất, dệt nên một tấm thảm hoa rực rỡ. Mỗi khi có trận gió lớn thổi qua, người đi đường có thể nhìn thấy từng chùm trái dầu bay rồi đáp xuống bất cứ nơi nào. Những con phố Sài Gòn ngày này, dù có oi bức hay nóng nực, cũng vì vậy mà trở nên lãng mạn và dịu dàng hơn.
Mùa trái dầu rơi cũng là mùa để một số phụ huynh đi ngang những con đường ngập trái dầu rụng, tấp xe vào lề, lượm vài trái, lựa trái nào có cánh thật là cong để về làm quà cho trẻ nhỏ. Món đồ chơi trong bình dị trong tay con trẻ cứ bị tung lên tung xuống để ngắm cánh dầu xoay tít. Mặc dù trò chơi rất đơn sơ giản dị, nhưng các bé rất thích. Với nhiều người Sài Gòn, trong chóng hoa dầu, nó đã trở thành một ký ức tuổi thơ. Năm tháng qua đi, những đứa trẻ năm xưa đã trở thành những cụ ông cụ bà, đầu hai màu tóc. Bước qua những hàng dầu xưa cũ, không khỏi có chút ngậm ngùi. Hàng dầu vẫn còn đó, tỏa bóng rợp mát cả con đường. Những quả dầu đến hẹn lại lên, vẫn xoay vòng theo gió, rồi đáp xuống mặt đất. Giờ đây cuộc sống hiện đại hơn, những đứa trẻ nhiều khi chỉ biết cắm cúi vào máy tính, điện thoại, chơi game online. Những trò chơi xưa như trong chóng hoa dầu chỉ còn là một ký ức nhạt nhòa. Nhìn ngắm những quả dầu bay nhẹ nhàng trong gió, lòng ta lại thấy nhẹ nhõm. Cuộc sống cảm thấy rất bình yên, thi dị, nhẹ nhàng hơn. Nhớ mỗi chiều xưa đi học về, lượm đầy hoa nhỏ cánh bay bay, chỉ chờ khi có cơn gió thổi, tung ngược lên trời, cánh xoay xoay.